Có một kịch bản mà các chuyên gia quân sự trên khắp thế giới đều né tránh vì quá nhạy cảm. Điều gì sẽ xảy ra nếu Su-57 của Nga và J-20 của Trung Quốc thật sự đối đầu trên bầu trời? Không phải mô phỏng máy tính, không phải hình ảnh tuyên truyền, mà là một trận không chiến thật, nơi chỉ cần chậm 1/1000 giây là trở thành mục tiêu bị xé nát giữa không trung. Su-57 với khả năng uốn mình như sinh vật sống, sẵn sàng lao vào cận chiến nghẹt thở. J-20 thì như cái bóng vô hình, có thể khóa mục tiêu từ khoảng cách mà đối thủ còn chưa kịp nhìn thấy hiểm họa. Ai bóp cò trước, ai biến mất khỏi bầu trời đầu tiên? Câu trả lời có thể khiến bạn bất ngờ. Nếu bạn đam mê quân sự, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những cuộc đối đầu nghẹt thở như thế này. Khi nhìn vào sự ra đời của Su-57 và J-20, điều đầu tiên khiến thế giới chú ý chính là việc hai chiến đấu cơ này không chỉ khác nhau về kỹ thuật, mà còn phản ánh hai triết lý quân sự hoàn toàn đối nghịch giữa Nga và Trung Quốc. Để hiểu được vì sao Su-57 tập trung vào siêu cơ động còn J-20 lại chọn đi theo con đường tàng hình, chúng ta phải quay về những bối cảnh chiến lược, mục tiêu quân sự và cách mà mỗi quốc gia nhìn nhận mối đe dọa trong tương lai. Nga được thừa hưởng truyền thống thiết kế chiến đấu cơ từ thời Liên Xô, nơi mọi chiếc máy bay đều phải sống sót trong môi trường chiến tranh cường độ cao, đối mặt với nhiều hướng tấn công và có khả năng thực hiện hàng loạt nhiệm vụ khác nhau. Vì vậy Su-57 không thể chỉ đơn thuần là một chiến đấu cơ tàng hình. Nó phải là một cỗ máy có thể vừa đánh tầm xa, vừa nhào lộn né đạn, vừa tấn công mặt đất khi cần, và phải hoạt động được trong điều kiện đối phương có hệ thống phòng không mạnh. Đây là lý do khiến Su-57 sở hữu thiết kế khí động học phức tạp, động cơ vector mạnh mẽ và cấu hình cho phép thực hiện các động tác cơ động cực hạn mà nhiều chuyên gia gọi là phi logic đối với vật lý bình thường. Trong khi đó, J-20 của Trung Quốc lại phản ánh tham vọng chiếm ưu thế ở tầm xa, kiểm soát không phận bằng chiến thuật hiện đại kiểu phương Tây. Trung Quốc đầu tư mạnh vào hệ thống radar AESA, thiết kế tàng hình hướng trước, công nghệ cảm biến quang điện tử và data link nhằm kết nối nhiều đơn vị chiến đấu trong một mạng tác chiến lớn. Triết lý của J-20 không phải là lao vào dogfight ở khoảng cách vài trăm mét, mà là vô hình, áp sát, khóa mục tiêu và tung đòn kết liễu trước khi đối phương kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Các chuyên gia phương Tây thường gọi J-20 là kẻ đánh xa thầm lặng, một chiến đấu cơ sinh ra để trở thành mối đe dọa với lực lượng không quân đối đầu, đặc biệt là trong những tình huống cần tấn công các mục tiêu có giá trị cao như máy bay tiếp dầu hoặc máy bay chỉ huy. Nhưng khi đặt hai máy bay lên bàn cân, chúng ta nhận ra Su-57 và J-20 giống như hai võ sĩ với hai phong cách hoàn toàn khác nhau. Su-57 giống một chiến binh cận chiến, sẵn sàng lao vào xoay lộn trong những góc cua cực chặt, chơi trò mèo vờn chuột với đối thủ trong khoảng cách gần. Các nhà phân tích Nga tự tin tuyên bố rằng chỉ cần kéo được J-20 vào dogfight, Su-57 gần như chắc chắn chiếm ưu thế. Điều này đến từ hệ thống động cơ vector cho phép Su-57 đổi hướng trong tích tắc, thực hiện các động tác mà J-20 khó có thể theo kịp bởi thiết kế tối ưu tàng hình đã hy sinh phần lớn khả năng cơ động. Ngược lại, J-20 lại được ví như một sát thủ tầm xa, luôn giữ khoảng cách an toàn với chiến trường. Thiết kế thân dài, cửa hút khí được tối ưu giảm phản xạ radar, cùng lớp vật liệu hấp thụ sóng, giúp J-20 trở thành một trong những chiến đấu cơ có độ tàng hình tốt nhất châu Á. Nhiều chuyên gia tin rằng nếu J-20 phát hiện Su-57 từ xa trước, nó hoàn toàn có thể tung ra tên lửa tầm xa PL-15 để tấn công, buộc Su-57 phải phòng thủ hoặc thoát ly. Chính vì vậy, cuộc đối đầu giữa hai máy bay này phụ thuộc nặng nề vào việc ai nhìn thấy ai trước, và đó lại là một cuộc đấu trí giữa stealth và cảm biến. Các chuyên gia quân sự phương Tây từng chỉ ra rằng việc đánh giá Su-57 chỉ dựa vào stealth là sai lầm. Radar đa băng tần của Su-57 có khả năng phát hiện mục tiêu tàng hình tốt hơn radar truyền thống. Điều này có nghĩa, trong một số điều kiện nhất định, Su-57 không phải lúc nào cũng bị J-20 qua mặt. Chỉ cần Su-57 phát hiện J-20 trong khoảng cách đủ gần, nó có thể lật ngược ván bài bằng tốc độ cơ động mà J-20 không thể theo kịp. Không chỉ vậy, Su-57 còn được thiết kế để thực hiện các nhiệm vụ không đối đất, chống tàu và tấn công hỗn hợp, giúp nó trở thành một chiến đấu cơ linh hoạt hơn về mặt chiến thuật. Ở chiều ngược lại, các chuyên gia Trung Quốc từng công bố rằng Su-57, dù rất mạnh trong cận chiến, lại không đạt tiêu chuẩn tàng hình như J-20 hoặc F-35. Điều này khiến họ tin rằng J-20 thường sẽ chiếm ưu thế trong pha tiếp cận ban đầu. Tuy nhiên, họ cũng thừa nhận Su-57 sở hữu những công nghệ cảm biến và khí động học mà Trung Quốc vẫn đang nỗ lực để đạt được. Đó là lý do vì sao cuộc tranh luận giữa hai phe chưa bao giờ đi đến hồi kết. Càng phân tích, chúng ta càng thấy rằng Su-57 và J-20 không được sinh ra để giống nhau. Một chiếc là biểu tượng của sức mạnh cơ động Nga, một chiếc là đại diện cho triết lý chiến tranh hiện đại của Trung Quốc, và chính sự đối lập này khiến cuộc so sánh trở nên hấp dẫn. Bởi vì, trong một trận không chiến thật, không chỉ thông số kỹ thuật quyết định tất cả, mà còn là chiến thuật, môi trường tác chiến, radar hỗ trợ, khả năng phối hợp hệ thống, và đặc biệt là yếu tố con người. Phần 1 chỉ mới là bước mở đầu, nơi chúng ta hiểu rõ nguồn gốc và lý do khiến hai chiến đấu cơ này trở thành đối thủ đáng chú ý. Và càng đi sâu vào chi tiết, bạn sẽ càng thấy cuộc đối đầu này phức tạp hơn bất kỳ bộ phim hành động nào. Khi bắt đầu đi sâu vào khả năng vận hành, động cơ, radar và điện tử hàng không của Su-57 và J-20,
chúng ta sẽ thấy rõ hơn vì sao hai chiến đấu cơ này luôn được đặt lên bàn cân của truyền thông và giới phân tích quân sự. Bởi ở mỗi phương diện, chúng đại diện cho những ưu tiên khác nhau và phản ánh cách mà Nga và Trung Quốc nhìn nhận chiến trường của tương lai. Điều này làm cho việc so sánh không còn đơn thuần là liệt kê thông số kỹ thuật mà trở thành bài toán về chiến lược, triết lý quân sự và thậm chí là tính cách quốc gia. Su-57 được thiết kế dựa trên yếu tố cơ động tuyệt đối. Nga luôn tin rằng trong chiến tranh thật, đặc biệt là chiến tranh cường độ cao, việc máy bay có thể thực hiện những động tác gấp, đổi hướng bất ngờ và áp sát đối phương là yếu tố quyết định sự sống còn. Họ đã chứng minh điều này qua nhiều thập kỷ với các dòng Su-27, Su-30 và Su-35, vốn nổi tiếng về khả năng tung ra các động tác cực hạn mà các phi công phương Tây nhiều lần phải thừa nhận là phi lý nếu dựa trên lý thuyết. Su-57 kế thừa điều đó, nhưng còn nâng cấp hơn nữa bằng động cơ vector giúp thay đổi hướng lực đẩy chỉ trong khoảnh khắc, cho phép máy bay xoay tròn hoặc lật ngang gần như ngay lập tức. Một số phi công thử nghiệm của Nga đã mô tả cảm giác điều khiển Su-57 giống như khiến không khí xung quanh biết nghe lời. Trong khi đó, J-20 đi theo hướng gần như ngược lại. Trung Quốc đầu tư mạnh vào công nghệ tàng hình, radar AESA và hệ thống điện tử hàng không tiên tiến. Họ tin rằng chiến tranh trên không trong tương lai không còn là cuộc đấu cơ động, mà là cuộc chiến giữa những cảm biến, dữ liệu, tín hiệu và khả năng phát hiện mục tiêu trước khi bị phát hiện. Vì vậy, J-20 được thiết kế để thấy trước, bắn trước, rời khỏi chiến trường trước khi đối phương hiểu chuyện gì xảy ra. Điều này khiến J-20 gần hơn với triết lý của Mỹ, đặc biệt là F-22 và F-35, khi ưu tiên stealth và mạng chiến thuật làm trung tâm. Hệ thống radar AESA trên J-20 được đánh giá là một trong những thành phần công nghệ cao nhất của chiến đấu cơ này. AESA có khả năng phát hiện nhiều mục tiêu cùng lúc, chống nhiễu mạnh hơn và cung cấp dữ liệu mục tiêu nhanh hơn so với radar truyền thống. Điều này giúp J-20 có thể theo dõi máy bay đối phương từ khoảng cách xa hơn, đặc biệt là trong điều kiện chiến đấu tầm xa. Ngoài ra, hệ thống tìm kiếm quang học và cảm biến hồng ngoại của J-20 cũng giúp tăng khả năng phát hiện máy bay trong môi trường mà radar khó hoạt động hiệu quả. Tuy nhiên, Su-57 cũng không chịu thua kém trong lĩnh vực cảm biến. Nó sở hữu radar đa băng tần, bao gồm anten chính ở mũi và nhiều anten phụ nằm ở thân máy bay. Radar đa băng tần cho phép Su-57 phát hiện mục tiêu tàng hình trong những điều kiện mà radar AESA truyền thống có thể gặp hạn chế. Đây là một tính năng mà nhiều chuyên gia phương Tây đánh giá rất cao, bởi nó mở ra cơ hội giúp Su-57 nhìn thấy những máy bay được tối ưu hóa cho stealth hướng trước, như J-20 hoặc F-35. Một khía cạnh khác thường bị bỏ qua nhưng lại cực kỳ quan trọng chính là động cơ. Su-57 hiện có động cơ mạnh và ổn định, nhưng Nga còn đang phát triển động cơ thế hệ mới, thường được gọi là Israeli 30. Khi hoàn thiện, nó sẽ giúp Su-57 đạt được khả năng bay siêu hành trình mà không cần đốt sau, đồng thời giảm mức tiêu thụ nhiên liệu. Điều này sẽ nâng Su-57 lên một tầm mới về hiệu năng tổng thể. Các chuyên gia quốc tế cho rằng nếu Su-57 đạt được đầy đủ các mục tiêu thiết kế, nó sẽ trở thành một trong những máy bay đa nhiệm mạnh nhất châu Âu. J-20 cũng đang nỗ lực theo đuổi mục tiêu tương tự với động cơ WS-15. Nếu WS-15 ổn định và đạt đúng chỉ số mong muốn, J-20 sẽ có khả năng mang tải trọng lớn hơn và bay xa hơn, đồng thời tăng hiệu quả tàng hình do giảm khí thải nhiệt. Tuy nhiên, nhiều báo cáo quốc tế cho rằng hệ thống động cơ của J-20 vẫn chưa ổn định hoàn toàn. Việc Trung Quốc sử dụng động cơ từ Nga trong giai đoạn đầu đã phản ánh phần nào sự phụ thuộc công nghệ trong quá khứ. Dù hiện nay họ đã chuyển sang động cơ nội địa, giới quan sát vẫn đặt dấu hỏi lớn về độ ổn định và tuổi thọ của máy. Ngoài radar và động cơ, một yếu tố quan trọng khác là hệ thống liên kết dữ liệu và khả năng phối hợp với các đơn vị khác. Trung Quốc nhấn mạnh chiến tranh mạng centric, nghĩa là J-20 không phải hoạt động đơn độc mà luôn nằm trong một mạng chiến thuật rộng lớn, nơi có máy bay cảnh báo sớm, radar mặt đất, UAV và hệ thống phòng thủ tích hợp hỗ trợ. Điều này tạo ra lợi thế đáng kể khi J-20 cần theo dõi mục tiêu từ xa hoặc lựa chọn thời điểm tấn công. Trong khi đó, Su-57 lại được thiết kế để hoạt động linh hoạt hơn trong môi trường mà hệ thống hỗ trợ có thể không ổn định, đặc biệt là trong điều kiện chiến tranh cường độ cao hoặc không gian bị gây nhiễu mạnh. Điều này phản ánh sự khác biệt rõ rệt giữa chiến lược quân sự của hai quốc gia. Các chuyên gia quân sự thế giới đưa ra nhiều đánh giá trái chiều. Nhiều chuyên gia phương Tây tin rằng J-20 với stealth và radar AESA mạnh sẽ có ưu thế trong pha tiếp cận ban đầu. Một số chuyên gia Ấn Độ và Nga thì khẳng định Su-57 sẽ chiếm ưu thế khi cuộc chiến tiến vào giai đoạn cận chiến. Một số nhà phân tích Trung Quốc lại thừa nhận Su-57 có những công nghệ tiên tiến mà Trung Quốc vẫn đang theo đuổi. Tất cả những điều này cho thấy rằng việc so sánh Su-57 và J-20 không chỉ là cuộc đối đầu giữa hai chiếc máy bay, mà còn là cuộc so tài giữa hai con đường tiến hóa quân sự khác nhau. Một bên tin vào tốc độ, cơ động và phản xạ của phi công, bên kia tin vào công nghệ, dữ liệu và ưu thế tàng hình. Và chính sự đối nghịch này khiến câu chuyện trở nên hấp dẫn. Khi đặt Su-57 và J-20 vào các kịch bản giao chiến giả định, chúng ta sẽ thấy rõ hơn những ưu điểm và hạn chế của mỗi chiến đấu cơ. Một trận không chiến không bao giờ là câu chuyện chỉ xoay quanh thông số. Đó còn là bài toán của thời điểm, chiến lược, địa hình, radar, sự chuẩn bị và thậm chí là bản lĩnh của phi công.
Và chính trong thế giới chiến tranh giả lập này, sự đối lập giữa hai triết lý chiến đấu sẽ phô bày tính cách thật sự của từng chiếc máy bay. Hãy tưởng tượng một kịch bản đầu tiên, giao chiến tầm xa ngoài tầm nhìn. Đây là nơi J-20 thể hiện lý do nó được sinh ra. Với độ tàng hình hướng trước tốt hơn và radar AESA mạnh, J-20 có khả năng phát hiện đối thủ từ khoảng cách xa. Nếu J-20 khóa được mục tiêu trước, nó có thể sử dụng tên lửa tầm xa PL-15, vốn được thiết kế để tấn công từ khoảng cách mà nhiều chiến đấu cơ khó phản ứng kịp. Trong tình huống này, J-20 giống như một sát thủ đang ẩn mình trong bóng tối, tấn công trước khi đối thủ kịp nhận ra mối nguy hiểm. Đây là điểm mà nhiều chuyên gia phương Tây nhấn mạnh, nếu trận chiến được quyết định bằng pha tiếp cận ban đầu, J-20 có khả năng vượt lên. Nhưng điều đáng nói là Su-57 không phải con mồi dễ dàng. Radar đa băng tần trên Su-57 có khả năng phát hiện mục tiêu tàng hình tốt hơn radar truyền thống, đặc biệt khi mục tiêu đang tiếp cận theo những góc nhất định. Nếu Su-57 phát hiện ra J-20 từ xa, cuộc chiến sẽ thay đổi hoàn toàn. Su-57 sẽ tìm cách thu hẹp khoảng cách, phá vỡ thế trận của J-20 bằng khả năng cơ động phi thường. Một khi khoảng cách bị rút ngắn, ưu thế tàng hình của J-20 giảm đi đáng kể và Su-57 bắt đầu bước vào sân chơi mà nó được sinh ra, không chiến cự ly gần. Trong kịch bản này, Su-57 sẽ tận dụng mọi góc cua phi lý của mình để ép J-20 vào tình thế nguy hiểm. Các chuyên gia Nga và Ấn Độ đều tin rằng J-20 khó có thể xoay trở linh hoạt khi bị kéo vào dogfight. Thiết kế ưu tiên stealth đã khiến J-20 hy sinh phần lớn khả năng cơ động. Điều này khiến nó giống như một tay súng bắn tỉa bị buộc phải bước vào một trận đấu dao găm, một tình huống mà nó không hề muốn đối mặt. Nếu Su-57 ép sát thành công, chỉ cần một cú lách nhẹ trong tích tắc, Su-57 có thể lật ngược tình thế và giành chiến thắng. Một kịch bản khác là chiến đấu hỗn hợp trong môi trường gây nhiễu điện tử mạnh. Đây là lúc Su-57 thể hiện sự linh hoạt đặc trưng của thiết kế Nga. Trong môi trường mà radar bị gây nhiễu hoặc tầm quan sát bị giới hạn, Su-57 với cảm biến hồng ngoại mạnh, động cơ đẩy vector và khả năng siêu cơ động có thể sống sót tốt hơn. Nó được thiết kế để thích nghi với những chiến trường phức tạp, nơi hệ thống hỗ trợ có thể không hoàn hảo. Ngược lại, J-20 phụ thuộc nhiều hơn vào hệ thống hỗ trợ mạng, radar cảnh báo sớm và dữ liệu liên kết. Nếu bị tách khỏi mạng tác chiến, J-20 có thể mất đi một phần ưu thế ban đầu của mình. Tuy nhiên, trong các chiến trường mở, nơi có hệ thống radar hỗ trợ và điều kiện tác chiến lý tưởng cho stealth, J-20 lại trở thành một đối thủ vô cùng nguy hiểm. Nó có thể tiến sâu vào không phận đối phương mà không bị phát hiện, khóa mục tiêu từ xa và rút lui nhanh chóng. Một số chuyên gia Trung Quốc cho rằng J-20 được thiết kế để phá vỡ hệ thống phòng không đối thủ, không phải để tham gia các trận không chiến cự ly gần kéo dài. Điều này cũng lý giải vì sao J-20 thường được mô tả như một máy bay tiêu diệt máy bay hỗ trợ, nhắm vào các mục tiêu như máy bay tiếp dầu hoặc máy bay chỉ huy, làm tê liệt hệ thống tác chiến của đối phương trước khi trận chiến bắt đầu. Một kịch bản đáng chú ý khác là khả năng sống sót trong chiến trường hiện đại. Su-57 với thiết kế đa nhiệm có thể tham gia nhiều loại nhiệm vụ khác nhau, từ tấn công mặt đất đến hỗ trợ hỏa lực và không chiến trên không. Điều này khiến nó trở thành một nền tảng chiến đấu linh hoạt, phù hợp với nhiều tình huống chiến tranh hỗn hợp. Ngược lại, J-20 chủ yếu được tối ưu cho nhiệm vụ chiếm ưu thế tàng hình và tấn công tầm xa, nghĩa là trong các nhiệm vụ khác đòi hỏi áp sát và linh hoạt, nó có thể không hiệu quả bằng Su-57. Tuy vậy, phải thừa nhận một thực tế rằng số lượng đóng vai trò quan trọng trong chiến tranh. Với việc Trung Quốc sản xuất J-20 với tốc độ ngày càng tăng, khả năng triển khai hàng loạt J-20 trong một chiến dịch quy mô lớn sẽ tạo ra áp lực rất lớn đối với bất kỳ quốc gia đối đầu nào. Ngược lại, Su-57 hiện có số lượng khá hạn chế, chưa đủ để tạo ra sức mạnh áp đảo trong các chiến dịch lớn. Đây là điểm mà nhiều chuyên gia quốc tế lo ngại khi đánh giá khả năng thực tế của Su-57. Từ những kịch bản trên, có thể thấy rằng ai thắng trong cuộc đối đầu giữa Su-57 và J-20 phụ thuộc rất nhiều vào bối cảnh. Nếu trận chiến diễn ra trong điều kiện tàng hình được phát huy tối đa, J-20 chiếm ưu thế. Nếu trận chiến tiến gần hơn, nơi kỹ năng phi công và khả năng cơ động quyết định, Su-57 có nhiều cơ hội hơn. Điều này làm cho cuộc so sánh giữa hai máy bay trở thành một chủ đề bất tận và luôn hấp dẫn với những ai yêu thích quân sự. Điều thú vị nhất là cả hai máy bay đều chưa từng tham gia một cuộc đối đầu thực sự với đối thủ thuộc thế hệ tương đương. Điều đó khiến mọi đánh giá chỉ dừng lại ở mức lý thuyết và phân tích kỹ thuật. Nhưng cũng chính điều này làm tăng sự bí ẩn và kích thích trí tò mò của người xem. Điều gì sẽ xảy ra nếu một ngày Su-57 đối đầu J-20 trên bầu trời? Ai sẽ phát hiện ai trước? Ai sẽ bóp cò trước? Và quan trọng hơn, ai là chiến đấu cơ sở hữu lợi thế cuối cùng? Câu trả lời sẽ chỉ có khi cuộc chiến đó thật sự diễn ra. Nhưng đến lúc đó, có thể cả thế giới sẽ phải hồi hộp theo dõi từng giây của trận chiến định mệnh này. Khi nhìn lại toàn bộ bức tranh so sánh giữa Su-57 và J-20, chúng ta có thể thấy rõ rằng cuộc tranh cãi giữa hai chiến đấu cơ này không chỉ nằm ở thông số kỹ thuật, mà còn nằm ở cách mỗi quốc gia hiểu về chiến tranh hiện đại. Su-57 của Nga đại diện cho triết lý lấy sức mạnh cơ động, khả năng thích ứng và sự linh hoạt làm trọng tâm. J-20 của Trung Quốc lại đại diện cho triết lý ưu tiên tàng hình, tấn công từ xa và kiểm soát chiến trường bằng công nghệ cảm biến.
Điều này làm cho hai chiến đấu cơ giống như hai chiến binh bước ra từ hai trường phái võ thuật khác nhau, mỗi người có kỹ năng độc đáo và chiến thuật riêng biệt. Điều quan trọng là không ai có thể nói chắc bên nào mạnh hơn trong mọi hoàn cảnh. Nếu một trận chiến diễn ra ở tầm xa, nơi radar, stealth và vũ khí tầm xa trở thành yếu tố quyết định, J-20 có thể chiếm ưu thế. Chiếc chiến đấu cơ này được thiết kế với mục đích duy nhất là phát hiện sớm, tấn công sớm và rời khỏi chiến trường trước khi đối thủ kịp phản ứng. Nhưng nếu trận chiến tiến vào tầm gần, nơi kỹ năng điều khiển, khả năng siêu cơ động và phản xạ của phi công lên ngôi, Su-57 lại có cơ hội lật ngược tình thế. Thiết kế khí động học cực kỳ linh hoạt và động cơ đẩy vector giúp Su-57 làm điều mà J-20 khó có thể thực hiện, đổi hướng trong tích tắc, chơi trò lẩn tránh và áp sát đối thủ như một kẻ săn mồi đầy kinh nghiệm. Đây là lý do khiến nhiều chuyên gia tin rằng Su-57 là một trong những chiến đấu cơ nguy hiểm nhất nếu bị kéo vào dogfight. Nhưng điều thú vị nhất là cả hai chiến đấu cơ này đều chưa từng đụng độ trong thực chiến. Su-57 mới chỉ được triển khai hạn chế, còn J-20 vẫn chủ yếu xuất hiện trong các nhiệm vụ tuần tra và răn đe chiến lược. Điều đó khiến mọi phân tích vẫn chỉ dựa trên mô phỏng, lý thuyết và những thông tin không trọn vẹn. Và có lẽ chính sự bí ẩn đó khiến câu chuyện trở nên hấp dẫn hơn. Cuộc đối đầu giữa Su-57 và J-20 không chỉ là câu hỏi về kỹ thuật, mà còn là câu hỏi về tương lai chiến tranh, về triết lý vũ khí của hai cường quốc quân sự hàng đầu châu Á. Trong một thế giới mà mọi thông số đều có thể bị che giấu hoặc thổi phồng, những gì chúng ta biết chỉ là phần nổi của tảng băng. Nhưng chính điều đó tạo ra sức hút kỳ lạ khiến người xem luôn muốn tìm hiểu sâu hơn, muốn biết sự thật ẩn sau những bức tường bí mật của ngành công nghiệp quốc phòng. Và nếu một ngày nào đó, Su-57 và J-20 thật sự đối đầu trên bầu trời, có lẽ cả thế giới sẽ nín thở để chứng kiến kết quả cuối cùng. Nếu bạn yêu thích những phân tích như thế này, hãy đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới. Mỗi một lượt đăng ký của bạn sẽ giúp mình có động lực tạo ra thêm nhiều video hấp dẫn, phân tích kỹ lưỡng và khai mở những bí ẩn quân sự mà cả thế giới luôn tò mò. Hãy cùng đồng hành và khám phá những câu chuyện chưa từng được kể trong thế giới vũ khí hiện đại.